Tôi xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi giới thiệu cho các bạn về một giống hoa mới lạ mới xuất hiện tại Việt Nam. Tôi giới thiệu với các bạn, đây là cây hoa sen thân gỗ hay còn gọi là hoa mộc nan. Đây là một loài hoa hoàn toàn được nhập khẩu từ nước ngoài về Việt Nam. Khi cây được nhập về Việt Nam thì cao trên 1 mét. Cây hoàn toàn khỏe mạnh, sặt mầm bận. Hoa sen thân gỗ là một loài hoa thuộc họ ngọc lan, không chỉ cho hoa đẹp, cho sai hoa và cho hoa quanh năm, mà loài hoa sen thân gỗ này còn có mùi hương rất là thơm. Hoa sen thân gỗ là một loài hoa không chỉ tượng trưng cho sự tinh khiết, trong sáng và thân cao, mà nó còn tượng trưng cho sự giàu sang, phú quý của gia chủ. Loài hoa sen thân gỗ này rất là dễ trồng, dễ chăm sóc, ít bị sâu bệnh, rất thích nghi và phù hợp với khí hậu của Việt Nam. Loài hoa sen thân gỗ này là một loài cây có thể trồng hoang dại và cho hoa rất là sai. Cây hoa sen thân gỗ này của tôi mới trồng được vài tháng sau khi nhập từ nước ngoài về Việt Nam thì cây đã bắt đầu cho ra nụ, cho ra hoa rất là đẹp. Bây giờ tôi mời các bạn xem hoa sen thân gỗ này. Loài hoa sen thân gỗ này rất thích hợp để trồng tại các khu biệt thự nghỉ dưỡng, các khu resort, hay trồng nằm cảnh tại các hộ gia đình. Loài hoa sen thân gỗ này không chỉ tượng trưng cho sự trong sáng, tinh khiết, mà còn tượng trưng cho sự giàu sang, phú quý của gia chủ. Loài hoa sen thân gỗ này thuộc họ ngọc lan, cho nên hoa có hương rất là thơm, thơm hơn hoa ngọc lan rất là nhiều. Loài hoa sen thân gỗ này có thể trồng chậu, làm cảnh, làm bonsai, và chúng ta cũng có thể trồng ra đất, có thể trồng hoang dại ngoài tự nhiên, không cần phải chăm sóc nhiều cầu kỳ. Hoa sen thân gỗ là một loài hoa phong thủy, tượng trưng cho sự giàu sang và phú quý. Khi cây to thì cây rất là sai hoa.